6 điều con cái luôn mong ước cha mẹ thấu hiểu. Hiểu được những tâm tư tình cảm của con cái cũng giống như có được chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa tâm hồn của con trẻ, sẽ giúp cho các bậc cha mẹ có thể kết nối, làm bạn với con một cách dễ dàng hơn. Dưới đây là 6 điều mà con cái luôn mong ước cha mẹ thấu hiểu được mình. Thứ nhất, hãy lắng nghe con và tôn trọng ý kiến của con. Các bậc cha mẹ rất thường hay chủ quan, đặt để bắt buộc con cái phải thực hiện mọi việc theo suy nghĩ và ý muốn của mình. Nhưng hãy nên biết rằng các con tuy còn nhỏ, nhưng chúng cũng có những cá tính, sở thích và những ước mơ của riêng chúng. Các con luôn mong ước được cha mẹ thấu hiểu và tôn trọng những điều đó. Tâm lý cha mẹ thường cho rằng mình nhiều tuổi hơn, mình đã nuôi nấng chăm sóc con từ thuở lọt lòng, nên mình hiểu con, mình biết cái gì là tốt cho con. Nhưng thật sự không phải vậy. Đôi khi cha mẹ chẳng hiểu gì về con cái cả. Thứ tốt nhất cho con phải là thứ phù hợp và được con yêu thích. Chỉ khi làm được những điều đó, con cái mới có được niềm vui, hạnh phúc và cảm nhận cuộc sống có ý nghĩa. Con cái luôn mong cha mẹ đặt câu hỏi, lắng nghe và tôn trọng ý kiến, mong muốn của con trong mọi chuyện, mọi vấn đề có liên quan đến con. Vì vậy, trước bất kỳ vấn đề nào, cha mẹ cũng cần nên bình tĩnh, lắng nghe con trình bày vấn đề và thể hiện sự tôn trọng con. Khi đã hiểu rõ được vấn đề, cha mẹ mới bắt đầu giải thích, phân tích cho con hiểu, tránh đưa cái nhìn phiến diện, cảm tính, làm thiếu đi tính công bằng, khách quan, vô tình có thể tạo ra cho con cái cảm giác oan ức, không phục hoặc giận dỗi, xung đột với cha mẹ. Thứ hai, đừng so sánh con với người khác. Những câu so sánh đại loại như: sao cái A được 8 điểm mà con chỉ được có 7 điểm? Con sang mà xem cái B kìa, nó vừa học giỏi mà lại vừa biết phụ mẹ làm việc nhà nữa. Việc so sánh con mình và con nhà người ta rất hay xảy ra với tất cả các phụ huynh, với mong muốn để con mình biết cố gắng hơn, nỗ lực hơn. Nhưng thực tế điều đó chỉ làm cho con cái cảm thấy nhụt chí và thất vọng về bản thân hơn mà thôi. Bởi con người, không ai muốn là bản sao của ai cả. Cũng chẳng ai muốn mình bị đem ra so sánh với người khác. Ngay chính bản thân cha mẹ cũng thế. Vậy tại sao lại đem con mình ra so sánh với con nhà người ta? Đây là một điều con cái rất mong ước cha mẹ thấu hiểu cho mình. Bởi cái cảm giác bị so sánh với người khác là vô cùng xấu hổ, ấm ức, tủi nhục, làm cho con cái sinh ra buồn bã và tự ti. Cho nên các bậc cha mẹ phải thật sự lưu ý, đừng bao giờ làm điều này với con cái. Thứ ba, cha mẹ đừng cãi nhau trước mặt con. Điều này có thể không có xảy ra ở tất cả các bậc cha mẹ, nhưng đây cũng là điều con cái mong chờ cha mẹ thấu hiểu. Bởi chứng kiến cảnh cha mẹ cãi nhau, sỉ nhục nhau hay dùng những lời lẽ thiếu chuẩn mực mạt sát nhau có thể sẽ hằn lên tâm trí con trẻ những vết thương tinh thần rất khó để xóa nhòa.
Cảnh tượng này cũng sẽ làm sụp đổ niềm tin và hình ảnh về cha mẹ từng hạnh phúc, tốt đẹp trong mắt những đứa trẻ thơ ngây rất đáng thương. Thế nên, cho dù có tức giận đến đâu đi nữa, cha mẹ cũng tuyệt đối không nên cãi nhau trước mặt con cái. Khi tranh luận đã đến hồi cao trào, trước nguy cơ cả hai có thể buông ra những lời lẽ sỉ nhục nhau, thì cần phải cố gắng kiểm soát cơn nóng giận và dừng lại ngay lập tức. Chờ đợi đến thời điểm không có mặt con cái mới tranh luận tiếp, hoặc cố gắng tranh luận một cách văn minh ôn hòa để tránh làm ảnh hưởng đến tâm lý, suy nghĩ của con. Thực tế cho thấy, những đứa trẻ phải lớn lên trong các gia đình thường xuyên có tiếng mắng chửi nhau của cha mẹ, hay cha mẹ thiếu hòa thuận, thì sẽ dễ gặp các vấn đề về tâm lý, bị tác động xấu đến suy nghĩ, tính cách và cả nhận thức về sau này. Thứ tư, đừng trách mắng con trước mặt người ngoài. Trách mắng, la rầy hay phạt con nơi đông người là một trong những lỗi sai trong giáo dục mà có không ít phụ huynh mắc phải. Nhiều người cho rằng làm như vậy là để răn đe, nhằm làm cho con biết sợ và không dám tái phạm nữa. Tuy nhiên, kết quả mang lại đôi khi không được như mong muốn, mà còn tạo ra những bóng đen tâm lý ám ảnh, khiến cho con có xu hướng nổi loạn hơn, hoặc trở nên nhút nhát, sợ hãi, không còn tin tưởng cha mẹ nữa. Nên thấu hiểu một điều rằng, dù là trẻ nhỏ hay người lớn, thì cũng đều có lòng tự trọng. Việc cha mẹ xử phạt trẻ trước mặt đông người, đặc biệt là trước bạn bè chúng, sẽ làm hủy hoại lòng tự trọng của trẻ, khiến trẻ xấu hổ nếu như bị bạn bè trêu chọc. Điều con cái mong chờ cha mẹ thấu hiểu chính là hãy đối xử với con như những người lớn, tôn trọng và giữ gìn thể diện cho con. Nếu như con có lỡ làm gì sai, hãy la rầy chỉ bảo và nói chuyện với con một cách thật tế nhị, riêng tư, chứ không nên to tiếng ở nơi chốn đông người. Thứ năm, hãy biết khen ngợi con thay vì chỉ chú ý vào khuyết điểm. Con người, ai cũng thích được khen ngợi, được công nhận những nỗ lực cố gắng của mình. Con cái thường cố gắng làm mọi thứ để được cha mẹ dành cho những lời khen, cảm thấy tự hào về mình. Tuy nhiên, có một số cha mẹ lại không tâm lý. Thay vì chú ý đến thế mạnh, khen ngợi những điểm tốt của con, họ lại thường chỉ chú ý đến những điều con làm chưa tốt, chê trách các khuyết điểm của con. Điều này khiến cho con trẻ cực kỳ tổn thương, nản chí và không còn muốn nỗ lực cố gắng. Chẳng hạn khi con làm bài thi môn văn được 9 điểm cao nhất lớp, nhưng môn toán lại chỉ được có 7 điểm. Thay vì vội vàng la mắng, trách con học yếu môn toán, thì trước tiên cha mẹ hãy nên khen ngợi con đã học và làm tốt môn văn. Bên cạnh đó, vẫn cần phải phân tích để con hiểu và cố gắng hơn trong môn toán. Tránh vì quá yêu thích môn văn mà bỏ bê môn toán là điều không nên. Thứ sáu, hãy dành thời gian trò chuyện với con. Mặc dù khi con cái ngày càng lớn thì việc trò chuyện với cha mẹ sẽ ngày càng ít đi và cũng cảm thấy trở nên khó khăn hơn. Cha mẹ thì thường bận rộn với việc kiếm tiền vì nghĩ rằng phải cố gắng kiếm được nhiều tiền để cuộc sống gia đình được đầy đủ thì con cái mới được vui vẻ, hạnh phúc, mà quên rằng việc kết nối với các thành viên trong gia đình cũng như con cái với cha mẹ
là một điều rất quan trọng. Đôi khi con cái cũng rất muốn tâm sự trò chuyện với cha mẹ, nhưng lúc nào cũng thấy cha mẹ bận rộn, kể cả thời gian quây quần bên mâm cơm cũng cảm thấy chẳng ai muốn nghe con nói cả. Hay cả nhà chẳng còn có nhiều thời gian để cùng nhau đi chơi, hay đơn giản là trò chuyện với nhau thật nhiều, nên dần dần chúng cũng ít muốn nói chuyện với cha mẹ. Thật ra có rất nhiều điều mà con cái luôn mong ước được nói với cha mẹ. Tuy nhiên những điều đó không hề dễ dàng để con có thể nói ra. Cho nên cha mẹ cần nắm bắt được tâm lý con trẻ, chủ động trò chuyện để hiểu, chia sẻ và kết nối chặt chẽ với con hơn. Học cách để làm bạn với con là một việc vô cùng khó khăn. Nó đòi hỏi phải có sự nhẫn nại và kiên trì rất lớn từ cha mẹ. Nhưng những thành quả đạt được trong quá trình lớn lên và phát triển hoàn thiện bản thân của con cái sẽ là một nguồn động lực để cha mẹ có thể làm được và làm tốt hơn qua từng ngày.